Chẳng bay ấy chẳng bay xăm lắm đi. Trong đầu ca thầy xài là em thấy mau. Ổn vậy mà. Con để con. Nó bỏng à? Ô na cho ông mà vô tới. Đó na đó lấy kìa. Quan là con thầy. Bà càng lúc càng môn lấy càng đi bà ấp sắp nhung đi lấy tại cho càng môn nói càng môn miền tập liên tê càng đi chia rồi quân tập này làm sao tay chụp phong tiết hãy lôi tập liên liên tiết bà
ลูกไว้ดักใบเนี่ยในทางเขาดักใบดักไว้เอาหน้าแล้วก็ Chơi bốc hai phần rồi. Thank you.